trực tiếp buổi học hát của Wendy Phạm. Ba bài hát con gái Phi Nhung chọn khiến Mạnh Quỳnh bật khóc. Trong buổi phát trực tiếp của Mạnh Quỳnh mới đây, chị gái của Phi Nhung là Tri Di Vương Trinh đã tiết lộ một thông tin khiến nam ca sĩ cực kỳ bất ngờ và xúc động. Đó là việc Wendy Phạm đang tập hát tại nhà ca sĩ Ngọc Anh để biểu diễn tại chương trình Mơ Ước của Nhung, gây quỹ xây trường Việt ngữ. Tri Di cho biết rằng Wendy đã khóc rất nhiều khi được cô Ngọc Anh dạy những bài hát của mẹ Phi Nhung. Khán giả vô cùng tò mò, không biết rằng con gái Phi Nhung đang tập hát bài gì và liệu có hoàn thành được bài hát ấy để kịp lên sân khấu vào ngày 3 tháng 6 tới đây hay không. Sau đây, xin mời quý vị nghe những chia sẻ trực tiếp từ Wendy Phạm nhé. Xem con gái Phi Nhung đang tập hát thế nào nhé. Chị tập hát sao rồi? Ok, thì hôm nay là thức coi. Nikolai, chị thức khoảng 8 giờ sáng đúng không? 8 giờ sáng rồi chị Hồng cho Nikolai đi học. Thì chị khoảng 11 giờ là đi tập hát với cô Ngọc Anh nữa. Vậy là Yushizi tập khoảng 1 tiếng đồng hồ. Xong rồi là tập xong rồi đi mua áo dài. Tại vì hôm bữa là hứa với Andy cũng 2 tháng rồi, hứa với Andy là sẽ đi mua cái áo dài để vừa để gửi qua cho Andy để Andy may một cái áo dài cho Andy trong một năm của mẹ. Nên hôm nay bây giờ mới mua được nên là chắc từ sau mới gửi được. Hát thu khúc nghe đi Wendy, nghe đi. Để từ từ thâu xong hết rồi sau này sẽ cho nghe, chứ bây giờ mới tập thôi chưa có thâu nên để giữ bí mật nha, để cho nó special hơn. Dạ, con sẽ không bao giờ hát bằng mẹ nổi đâu, nhưng mà để coi hát ra như thế nào nha. Hay hay dở nhưng cũng giả bộ thương con nha. Xong rồi giở tay. Dạ, cái bài hôm bữa hôm qua với hôm nay hát á, thì lúc hát không, tập không, cô Ngọc Anh dạy học á, thì không có khóc. Xong tự nhiên hát theo cái bài của mẹ. Xong rồi tự nhiên không biết sao đang hát xong tự nhiên khóc quá trời. Hôm nay không khóc nhưng mà lúc trên xe tập hát á, thì mỗi lần tới cái một khúc nào á, suy nghĩ thì nhớ mẹ, xong rồi xem khóc thôi, nước mắt nó xem ra nhưng mà nó chưa có ra. Mắc cười cái hôm qua là khóc xong rồi Nhi thì nói ô chắc tối nay con mommy sẽ nằm mơ thấy ngoại. Anh em cũng nói Nhi cũng nói chắc không nằm mơ thấy ngoại đâu, tại đó nằm mơ nhiều. Xong tiện hồi tối hay là không biết hồi sáng nữa, có khúc nào thì đừng nằm mơ thấy mẹ đừng chút. Tối bữa show em chụp hình. Dạ, thì cái stream show nếu có ai ở bên Mỹ mà có đi được á, thì Wendy sẽ rất rất mong muốn gặp mọi người, gặp càng nhiều người càng tốt. Chứ Wendy hình như chưa bao giờ gặp, nhưng mà không có để ý fan của mẹ nhiều. Nên bây giờ thì mình thiếu mẹ, còn fan của mẹ thì thiếu mẹ. Nên mình đều thiếu một người rất là quan trọng. Nên em mong muốn gặp mọi người để chia được cái buồn đó chung với mọi người. Nên ai mà đi được, cố gắng đi nha để Wendy gặp. Tự tin. Dạ, Wendy không có nhóm mẹ được cái đó, không có tự tin lắm. Hồi đó là mẹ cứ kêu đi hát hoài, hát chung với mẹ, đứng lên sân khấu. Wendy mắc cỡ. Nên không biết lần này có làm được hay không. Nếu không làm thì Wendy cũng lên chào mọi người. Chắc lên đó quay lưng lại để nhìn lên tường cho đỡ mắc cỡ. Hôm qua hát á, tại vì mắc cỡ quá, đâu có bao giờ hát đâu, đâu có tính hát. Nên lúc tới nhà cô Ngọc Anh hát á, nên cái tay cứ quơ. Nên cô Ngọc Anh gì chưa gì hỏi làm gì vậy, sao cứ quơ cái tay. Không mắc cỡ, hai cái tay đổ mồ hôi, cái lưng đổ mồ hôi, ở đâu cũng đổ mồ hôi á, tại vì sợ mắc cỡ quá. Uống hết hai cái ly của cô Ngọc Anh cho luôn. Dạ, con nghĩ chắc mẹ cũng vui, chứ hồi tối mới nằm mơ thấy mẹ. Thường thường đâu có nằm mơ thấy mẹ, chắc từ lúc mẹ mất tới bây giờ nằm mơ như coi hình như ba lần, có ba lần thôi à. Ai viết tiếng Anh nhỉ? Nếu khi Wendy hát á, mà Wendy không hát hay á, mọi người hát theo nha, hát càng nhiều thì nó đỡ, nó nghe càng hay. Chị không có hát đâu, mắc cỡ lắm, như là hôm qua với hôm nay hát rồi nên giọng khàn rồi. Không có phải nhóm Phi Nhung mà hát mấy chục bài một đêm được đâu. Mẹ đừng mãi ra đi cho con mồ côi ơi mẹ yêu. Là 10.000 được. Xin con ra trong bao nhiều khó nhằn, mẹ rước con đi con tha thi.
mong cho con luôn luôn ngoan hiền, rất no say. Vì đàn con thân thanh bao yêu dấu, đã hy sinh cho con bao nhiêu tuổi đời. Mẹ đã bên con, mẹ đã cho con lớn lên, luôn bên con khuyên thân con nên người. Mẹ yêu thương con hơn yêu cuộc sống, mong cho con luôn luôn yêu đời, sống vui tươi. Tình thương cho con bao la biết mấy, những đêm hôm con trong tay khóc ướt vai con. Mẹ có biết con yêu mẹ nhiều, dù con nghĩ như con thật lòng muốn nói. Bà hát không nói nữa nè. Là mẹ yêu, na na, người con thương thích con là mẹ yêu. Mẹ là cánh chim cho con bay thật xa, mẹ sưởi ấm cho tâm hồn con, mẹ yêu. Dẫn con đi qua bao nỗi đau là mẹ yêu, tiếng con yêu gọi tên suốt đời là mẹ yêu. Mẹ đừng mãi xa đi cho con mồ côi, ơi mẹ yêu. Na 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 là mẹ yêu, na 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 là mẹ yêu. Mẹ là cánh chim cho con bay thật xa, mẹ sưởi ấm cho tâm hồn con, mẹ yêu. Hết rồi. Con hát hay lắm đó Wendy, cảm có oh, dạ. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Trời lên núi quá, người ta hát nữa hết thôi rồi mình. Phi Nhung ơi, hết hơi rồi, lên hát bì giùm con nè Phi Nhung ơi. Tối nay mẹ. Từ khi con vừa biết nói, trên môi đã vang tiếng mẹ, bên tay đã nghe tiếng mẹ, tiếng mẹ âu ơ hát ru. Từ khi con vừa đi học, con đã viết nên tiếng mẹ. Từ khi con vừa đi học, con đã biết yêu thương mẹ. Không ai yêu mẹ bằng con, không ai thương con bằng mẹ. Mẹ là quê hương của con, quê hương với chuối ba hương, với xôi nếp mòn, với đường mía lâu. Không ai yêu mẹ bằng con, không ai thương con bằng mẹ. Mẹ là quê. Ở nơi con phố không tên trên trần gian, tôi đời chưa nghe vui, từng đêm nghe tiếng gió reo trong lòng nào. Mẹ mấy cho chiếc áo xanh, mong đời em thắm lành. Ôi áo xanh một còn như đời. Còn có những mồ hôi ai nước mắt say của mẹ tôi say. Ngày sau ai hay đời em với chiếc áo xanh có nhiều ý em vui. Còn cho sớm hai kia cùng đời em thơm lành như áo xanh. Đó có hát không thể được ấy. Bây giờ hát rồi này. Giữ chiếc áo ngày mai rồi sẽ phai màu, thế giới hơi áo xanh mẹ trao. Ồ, một đường mất tiêu ấy. Giữ chiếc áo từng đêm em gối đầu. Giữ mái áo xanh mẹ trao. Màu cao. Sao đã hát được ta?